Vâng, xin chào tất cả các anh chị nha. Hôm nay mùng 7 Tết các anh chị núi Bà Đen bây giờ thì quá tuyệt vời luôn rồi. Sương mù dày đặc, trông y chang là một cái Đà Lạt cho các anh chị. Sương mù phủ kín, trông rất là nên thơ, rất đẹp mắt luôn nè. Và video của em đến đây xin kết thúc. Nếu các anh chị nào yêu thương em hãy cho em một like cũng như một lượt chia sẻ. Và đừng quên đăng ký kênh, bấm chuông để theo dõi video mới hàng ngày của em tại núi Bà Đen cũng như là Tòa Thánh Tây Ninh nha. Cảm ơn tất cả các anh chị rất nhiều. Chúc các anh chị một ngày mới thật vui vẻ và an lành bên gia đình nha.